máy cũ của Panasonic là CM và CMPT. Để làm một chương trình sử dụng PT200, chúng ta có một file kết như thế này, đầy đủ 5 thông số: tọa độ X, tọa độ Y, góc cắm của linh kiện, part name, common, đầy đủ 5 thông số. Khi đã có một file kết đầy đủ như này, chúng ta tiến hành import file kết vào PT200. Các bạn chọn Byte Converter. Trong mục Byte Converter, các bạn chọn file các bạn muốn thực hiện simulation. Thường là sẽ thực hiện simulation trên line thực. Chọn import, chọn kết data, refer, dẫn đến cái đường dẫn file kết, chúng ta phải để như vậy. Chọn file kết, edit. Trong mục này chúng ta sẽ định nghĩa cho từng cột của file kết là như thế nào. Reading mode, các bạn chọn đọc theo hiệu cột. Reading beginning là vị trí đầu tiên, con linh kiện đầu tiên trong file kết. Các bạn kích vào vị trí đầu tiên, kích chuột phải. Tiếp theo reading end line là vị trí cuối cùng của con linh kiện trên file kết. Tương tự như vậy, kích vào vị trí, kích chuột phải. Letter animation character là các khoảng trắng giữa hai thông số. Ở đây chúng ta quét cái vị trí khoảng trắng đó, kích chuột phải thì sẽ biết được cái khoảng trắng là space. Space là có ký tự đặc biệt hay không, không có ký tự đặc biệt. X chúng ta định nghĩa cho cột X. Kích vào vị trí cột X, nhấn chuột phải. Tương tự như cột Y, kích vào chuột Y. Kích vào cột Y, nhấn chuột phải. Angle cũng tự như vậy. Angle, kích chuột phải. Part name, part name, kích vào vị trí part name, kích chuột phải. Common, kích vào vị trí common, kích chuột phải. Như vậy chúng ta đã định nghĩa xong cho file kết đầy đủ 5 thông số. Chọn OK. Chúng ta sẽ chọn KME kết. OK, OK. Nhập tên của chương trình, ví dụ test. OK. Chúng ta chọn cái file chúng ta phải lưu vào test KME. OK, OK, OK. Close. Rồi chúng ta mở cái file kết của chúng ta này. Sau khi import, như vậy sau khi import file kết vào trong PT200 thì chúng ta phải khai báo các thông tin của bản mạch. Giả dụ kích thước của bản mạch là 200, chiều dài, chiều rộng 150, chiều dày là 1.5. Không sử dụng carrier thì chúng ta không chọn. Nếu PCB có sử dụng carrier thì chúng ta chọn lựa chọn carrier. Lựa chọn gốc. Đây là một ví dụ minh họa, mình chỉ nên chọn gốc ở đây. Còn đối với một chương trình thực ở ngoài line thì chúng ta phải đo trên con linh kiện để xác định gốc của cái model này là ở đâu. Tiếp theo đến phần nhận dạng của PCB, chúng ta chọn Port Recop.
2 điểm. Giả dụ model này có field smart tốc độ x là 5, tốc độ thứ nhất là 5, field smart thứ hai có tốc độ là 190, y là 140. Ở đây ta chọn select thì cũng có các kiểu định dạng của field smart, các kiểu định dạng như này. Biểu tượng color ở đây cũng tương tự. Thì đối với hình trắng là field smart có biểu tượng mác đồng, màu đen là field smart là một lỗ tròn. Chúng ta chọn màu trắng loại như vậy. Ok, tương tự ở đây cũng vậy. Ok, sau khi đã định dạng kích thước PCB xong, vị trí field smart xong, chúng ta chọn next. Thì ở block data này tất cả những thông tin của linh kiện sau khi đã import vào đây hiện ra đây. Tiếp tục ta chọn next. Block attribute thể hiện trên PCB này có bao nhiêu block. Ở vị trí file cache này chỉ có một block. Tiếp next expansion yes, next. Data check, trong quá trình data check xảy ra lỗi thì nó sẽ báo đỏ, máy sẽ báo đỏ như thế này. Chúng ta kiểm tra lại xem vì sao máy lại báo đỏ. Path 2125R, thông tin của path 2125 chưa có và 1608 chưa có, 105R chưa có. Chúng ta sẽ khai báo từng thông tin của bảng như này. Thì để khai báo thông tin như thế nào, chúng ta sẽ vào path library, search con linh kiện. Không có thông tin gì của 2125 cho nên là máy sẽ báo lỗi trong quá trình simulate. Mình sẽ copy một con linh kiện bất kỳ trong 2125 để ví dụ giả dụ R chẳng hạn. Copy R, con R này, R1 này đã có thông tin đầy đủ. Copy 2125 R, paste data, paste dữ liệu cho 2125. Chúng ta sẽ mở lên để kiểm tra thông tin của linh kiện này. Đây, sau khi ta paste một con linh kiện bất kỳ thì khi mà mở lên thì có những thông số như sau. Thứ nhất là path name là 2125, comment feeder information là kiểu feeder dùng cho linh kiện này dạng tape, top box J, số cuộn linh kiện mình chọn rail đây này, số cuộn linh kiện, góc cấp linh kiện, góc âm 90 mình có thể lựa chọn ở đây, âm 90 hoặc 90 hoặc 180, mình để 19 âm 90. Select tape guide, paper hay endpost, paper hay endpost mình để paper. Feeder guide là sử dụng loại feeder nào, 8mm, 12mm hay vân vân, mình để 8mm. Rail size là loại kiện cỡ lớn S hay cỡ L. Sending piece là bước thứ hai con linh kiện, mình ở đây là 4. Retry count mình để là 3. Retry count là số lần pick up lỗi, giả dụ ở đây 3 lần thì sau các 3 lần gặp lỗi máy sẽ báo lỗi. Chip name, chip size mình lựa chọn kích vào đây để mình lựa chọn
kiểu loại linh kiện. Ở đây có một bảng rất nhiều thông tin linh kiện khác nhau. Thì đối với mỗi loại linh kiện chúng ta sẽ phải lựa chọn từng kiểu linh kiện chính xác cho nó. Ví dụ ở đây con này là resistor, mình chọn là resistor. Chip count là số lượng linh kiện trong cái cuộn đều đó. Ref là kiểu nhận dạng linh kiện, mình chọn đây. Đối với loại resistor mình thường chọn là 51. Ok. Length, wide, thickness là chiều dài, chiều rộng và chiều dày của linh kiện. Extended data type các bạn không cần quan tâm, bởi vì con linh kiện này resistor. Đối với lại linh kiện là PIP hay PJ thì chúng ta sẽ mới cần cái này. Ok, đây là thông tin linh kiện của thông tin cơ bản của linh kiện. Chúng ta chọn modular. Yes. Sau khi chọn sau khi phần merging này, chúng ta sẽ có một mảng chi tiết hơn, bao gồm ở trong mục này mình sẽ chọn được kiểu nozzle dùng cho loại linh kiện này và các thông số liên quan đến pickup linh kiện, dán linh kiện. Thứ nhất, về phần nozzle sử dụng cho linh kiện loại này thì các bạn có thể thấy ở đây. Thứ nhất, mình chọn ở cái mục standard value này thì các bạn có thể thấy thông số rõ ràng hiện lên. Chip cài kiểu linh kiện, thông số của linh kiện, kiểu nhận dạng, nozzle, pickup gap, mount gap. Read standard chip là mục các linh kiện tiêu chuẩn, mình có thể dựa vào đây. Đối với các linh kiện mà mình có thực linh kiện tiêu chuẩn, mình có thể áp dụng đối với các loại linh kiện thực ở ngoài line nếu hai linh kiện là tương tự như nhau. Giả dụ loại linh kiện này, con này là 1005 chẳng hạn, thì khi mình chọn vào đây nó sẽ giống với loại linh kiện tiêu chuẩn. Ok, thì nó tự động update cái thông tin của nozzle vào đây. Các bạn có thể chọn nozzle thứ nhất chẳng hạn, sau đó kiểm tra vị trí của nozzle hút trên con linh kiện có được tốt hay không, có bị ảo kỳ hay không. Trong cái phần simulation này có một phần là pickup position, là vị trí của hút của nozzle trên linh kiện. Mình có thể di chuyển vị trí của đầu hút so với linh kiện ra offset một đoạn vị trí, ví dụ như là 0.2 chẳng hạn, theo vị trí x. Tương tự đối với vị trí y cũng tương tự như vậy. Đó, thì chúng ta không muốn hút con linh kiện ở giữa hút nozzle hút ở chính tâm vị trí con linh kiện. Vị trí pickup position này thường áp dụng những loại linh kiện mà bị rỗng ở giữa con linh kiện, thì chúng ta phải hút ra loại cạnh. Hoặc đối với loại linh kiện hay bị dính dạng linh kiện loại lead thì chúng ta thường là hút ra cạnh bằng linh kiện để tránh ảnh hưởng đến việc làm mà nozzle hút và làm đến ảnh hưởng đến chất lượng của linh kiện. Ok, tiếp theo đến cái phần mount condition và pickup condition. Thì ở đây chúng ta có pickup gas, mount gap. Đối với standard ở đây mình sẽ lựa chọn là 0.1, âm 0.1 và 0.3 cho loại linh kiện resistor này. Automatic thickness measure không có, detect standing không có. Record speed đến auto mình có thể lựa chọn 3 lựa chọn khác nhau là high, middle, slow. Mouse speed tương tự như vậy, mình có thể lựa chọn đây. Đối với loại linh kiện này thì tùy thuộc vào loại linh kiện khác nhau mà chúng ta lựa chọn cái cho phí phù hợp. Ok, sau khi đã lựa chọn, đã setup đầy đủ thông tin cho qua lại linh kiện này thì chúng ta save lại, save, close. Ok,
khi đã khai báo đầy đủ thông tin linh kiện lại cho loại 2125, chúng ta execute lại một lần nữa xem như thế nào. Sau khi mình đã khai báo đầy đủ thông tin cho linh kiện 2125 thì nó không còn báo lỗi nữa. Tiếp tục tương tự cho loại linh kiện khác tiếp theo. Vì là một ví dụ minh họa nên mình sẽ paste con 1608 này tương tự như con 2125. Ok, 1005 paste minter có số từ min đây rồi, minter paste. Ok, chúng ta execute lại một lần nữa. Sau khi đã khai báo đầy đủ thông tin cho linh kiện thì quá trình data check complete, đóng close. Tiếp theo chọn next, yes. Sau khi simulate xong thì thông tin của vị trí feeder của cho lại từng máy một trên line sẽ hiện ra đây. Tương tự như nó rồi cũng như vậy. Loại nó rồi là được sử dụng thể hiện lên đây. Chúng ta có thể khóa các vị trí của feeder này lại bằng cách chọn edit, set all part size, yes. Tương tự edit, yes, yes. Tương tự cho nó rồi như vậy. Chúng ta lưu ý chỉ khóa nozzle trên nozzle holder, edit, set the size, ok, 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 ok. Nó hỏi do you want driven in the files, chúng ta chọn yes. Mục này chúng ta để làm cơ sở cho các để làm dữ liệu cho các chương trình tiếp theo. Cái mục này mình sẽ nói sau ở những cái video tiếp theo. Ví dụ model 1 chẳng hạn, 1
Extracting data commit close. Như vậy một quá trình import một file cat vào trong PT200 đã hoàn thiện. Chúng ta chuyển sang một bước tiếp theo là sau khi import xong, chúng ta chuyển qua một bước nữa để download lên máy mouse. Chọn company, xếp nó lại. Để download chương trình chúng ta vừa làm lên máy, chúng ta làm như sau: chọn cái chương trình vừa thực hiện, chọn import, connect the PT, tạo một group test, close per một. Ok, chúng ta cho module ở đây là model 1, model 1, kích chọn select. Ok, PT file name or not carry out. Đã có một file trước đó trùng tên, chúng ta để file chúng ta làm một file khác. Ok, cancel, làm một file khác, import lại. Connect PT, group model 1, version permit, ta chọn đây model 1, model 1. Ok, close. Sau khi import xong, chúng ta tắt phần Night Converter. Như vậy nhiệm vụ của Night Converter là đã xong. Chúng ta quay vào phần Filer. Phần Filer là một phần trung gian giữa Night Converter và máy trên truyền. Sau khi export một file đã hoàn chỉnh từ Night Converter, chúng ta sẽ thấy ở Filer đây, các bạn nhìn thấy mình vừa import một cái file có tên group là model 1, load là vermos. Chúng ta nhìn thấy đây, chúng ta mở file này lên, kích chọn editor, chọn ok. Chúng ta check lại một lần nữa, món ta check. Đầy đủ 33 con linh kiện. Ok, data check một lần nữa. Ok, ở đây có một warning coordinate XY are in range with near dân 0.1. Màu data. Ok, như vậy chúng ta hoàn thiện xong các phần kiểm tra. Yes. Để tải lên máy, các bạn chọn download, chọn chương trình và download lên máy. Đó. Các bạn muốn
download đi máy nào thì các bạn chọn máy đó, download. Bởi vì hiện tại máy của mình không kết nối với máy của truyền nên không, quá trình download bị lỗi. Đây là toàn bộ một quá trình để làm một chương trình bằng PT200 chạy cho máy CMDT, máy CM hoặc CMDT. Cảm ơn các bạn.